Và sau đây mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cấu hình Modbus cho các đồng hồ của các hãng khác nhau. Thì đầu tiên đây là hãng Clemson và đây là Xin chào các bạn, mình là Hân, kỹ sư của AT Scalab. Thì hôm nay mình sẽ làm cái video để review cũng như là hướng dẫn các bạn cách để kết nối những cái đồng hồ computer của các hãng khác nhau như là của hãng Schneider, Clemson, Silex lên phần mềm của danh sách dự án SCADA. Thì để hiểu rõ cách cấu hình cũng như là làm sao để đặt dữ liệu lên phần mềm, để cùng mình đi vào phần hướng dẫn nhé. Và sau đây mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cấu hình Modbus cho các đồng hồ của các hãng khác nhau. Thì đầu tiên đây là hãng Clemson và đây là đồng hồ có mã là KLEA 220B. Thì với mỗi hãng thì với mỗi cái dòng model khác nhau thì nó sẽ có cách cấu hình khác nhau cũng như là địa chỉ vùng nhớ sẽ khác nhau. Nên các bạn cần, ví dụ như các bạn làm đồng hồ của hãng nào thì bạn cần tìm ra được cái model của đúng của cái tên của đồng hồ bạn đang sử dụng nha. Rồi, giờ bạn hãy nhìn vào tay của mình sẽ thao tác và hướng dẫn các bạn cấu hình Modbus. Đầu tiên các bạn sẽ nhấn vào nút này khoảng tầm 1 đến 2 giây. Thấy trên này giao diện nó sẽ nhảy chữ Energy này. Rồi các bạn sẽ tìm đến một setting. Rồi các bạn tìm đến một rồi F485. Rồi ở đây các bạn sẽ cấu hình nó. Đây là Power Rate. Các bạn muốn chỉnh thì bạn phải nhấn nút này để nó nhảy vào cái chỗ đây, nó nhảy chỗ đây thì bạn mới chỉnh được nha. Nhấn một cái. Rồi các bạn sẽ tùy chỉnh. Ví dụ như mình để 19.200 đi. Rồi khi chỉnh xong thì các bạn nhấn nút này để lưu lại, để quay lại á. Rồi nó sẽ ghi giá trị đó vào rồi. Tương tự như là ID, bạn cũng nhấn nút này để muốn chỉnh thì bạn phải nhấn nút này trước. Nó nháy lên là bạn mới chỉnh được. Không chỉnh thì bạn thoát ra. Có hình parity bạn để là none. Sau khi mà cấu hình xong á thì bạn nhấn nút này để lưu, để thoát ra lưu. Nhấn tiếp cái nữa thì nó hỏi bạn có muốn lưu không, bạn nhấn nút này bên đây sẽ nháy, bạn chọn yes. Bạn nhận, sau khi chọn yes thì bạn nhấn nút này, hãy đồng hồ nó sẽ cấu lên lại. Thao tác lòng nữa nha, nhấn nút này tìm một setting vào tìm một rồi F485 chỉnh xuống này 9.600 nha. Xong rồi xuống này thu ra lưu không, yes. Tiếp theo đó là đồng hồ của hãng Schneider. Ở đây mình đang sử dụng đồng hồ là B10.12 BM12 nhé. Bạn mình nhìn thấy mã dưới đây thì cũng tương tự như những đồng của hãng khác, thì ứng với mỗi model khác nhau thì nó sẽ có cách cấu hình Modbus khác nhau cũng như là địa chỉ vùng nhớ khác. Schneider đang là BM1200 các bạn. Rồi mình sẽ như vậy, bạn nhìn vào tay mình nha. Tiên bạn nhấn nút này thoát ra còn cái giao diện này. Rồi nó ở đây thì bạn tìm một setting. Rồi bạn vào setting, tiếp cái nữa. Rồi đây bạn tìm rồi đây mình thấy Power Rate không, 9.600 này, parity là none này, stop is 1 này, đây là ID là 3 này. Sau khi chỉnh xong bạn nó quay vào lại đó, rồi bạn tìm đến một
đây N5 tiếp. Rồi đây là gì ban đầu hồi nãy. Tiếp theo là đồng hồ Select. Thì dòng Select này mình đang sử dụng là đồng hồ có mã model là MFM383A-C. Bạn chú ý là đồng hồ Select này bạn cẩn thận là bạn mua nhầm, gọi là không có tổng Mockbot nha các bạn. Nó cũng đỡ cái này tương tự là MFM383A nhưng mà nó không có C đó, bạn chú ý khi mua. Thì cũng có nhiều loại model bạn phải cấu hình khác và có địa chỉ vùng nhớ khác nha các bạn. Bạn lưu ý là phải tìm đúng cái hãng và cái model của cái đồng hồ mà mình mua để mình cấu hình cho chính xác và địa chỉ vùng nhớ cho đúng. Thì đầu tiên ở đây cũng cấu hình thì bạn nhấn giữ hai nút này, mất trên màn hình đây khoảng tầm 5 đến 7 giây. Khi nó vào giao diện này thì nó cho bạn nhập password, thì bạn sẽ chọn đến là số 10, password mặc định là 10, mình chọn vào. Hỏi bạn muốn change password hay không thì mình để, nếu mình thay đổi bạn thay đổi, mình không tiếp. Thì để cấu hình Mockbot cho đồng hồ Select này á, mình đọc cái tài liệu á, thì nó sẽ này là hiển thị là số trang này, đang ở trang máy, trang số 2, thì còn ở trang số 8 đây, trang 8 ID. Bạn muốn chỉnh thay đổi thì bạn lên đây tăng 1 giảm số repo rate, tăng giảm thôi. Variety nên stop bit là 1. Rồi các bạn muốn thoát ra về cái giao diện mà để xem định áp rồi á, thì bạn nhấn giữ hai nút này tiếp. Cái này nó xem cái chị điện áp. Phần tiếp theo mình sẽ hướng dẫn các bạn đọc những thông số cơ bản từ những đồng hồ điện năng như là của các hãng khác nhau, như là của Select, Schneider và Calypsan. Ở đây mình có vẽ cái mô hình để các bạn dễ hình dung. Thì những đồng hồ này sẽ được kết nối truyền thông Mockbot RTU rồi S485 kéo về một máy tính. Máy tính nó sẽ chạy phần mềm AT Driver Server để đọc dữ liệu từ những đồng hồ này lên. Và ở đây mình sẽ viết thêm cái phần mềm giám sát để giám sát những cái thông số của những cái đồng hồ ở dưới đây. Thì để đọc được thì các bạn còn có tài liệu của những cái đồng hồ. Ở đây là tài liệu của đồng hồ Select, là phần hướng dẫn về phần cấu hình như vậy. Ở đây là địa chỉ mình cần đọc. Này nó sẽ cung cấp cái địa chỉ tương ứng với những cái thông số như là điện áp của pha 1 thì ứng với cái địa chỉ Mockbot này. Tương tự như là pha 2 công suất, tổng số, vâng. Tương tự như là của đồng hồ Schneider cũng vậy, cung cấp cái địa chỉ và cái thông số. Tương tự cho đồng hồ Calypsan cũng vậy. Rồi tiếp theo bạn mở phần mềm AT Driver Server lên. Bạn add a channel ở đây mình sẽ đặt tên là monitor. Mockbot RTU như vậy. Còn cổng com đây các bạn kiểm tra cổng com một cách view file manager bọt hay com 4 các bạn. Những com này là những cái com ảo nhưng mà mình tạo ra đi làm dự án mình ưu tạo com ảo. Còn đây là com thật là com 4 98 năm qua là những cái thông số mình cấu hình ở dưới đồng hồ hồi nãy đấy. Device
Mình sẽ đọc được một select trước, một select cỡ ID là 1. Nhớ này mình có hình không? Rồi mình sẽ đọc file 1 nữa trước. Hiện tại driver mình đây là driver mode có 6 số, ở đây chỉ có 5 số nên mình tính mình sẽ thêm số 0 nha các bạn. Rồi đây là địa chỉ này, địa chỉ tương đối. Rồi địa chỉ tương đối thì sao? Sẽ lên Google các bạn giờ bạn có thể đọc cái khúc này bạn sẽ hiểu. Ví dụ này là kiểu holding register, địa chỉ của nó là 40001 thì data address của nó là 0, gọi là offset đây các bạn. Thì kiểu input register đáng lẽ ở trong đây nếu đúng là nó sẽ để là đây là số 0, số 2 và nó để cái mã function code là mã 4 là được. Đây là kiểu input register, nó để 3000 luôn á, là input register, mình sẽ offset lên là số 1. Tụi đọc hơi khó hiểu, các bạn muốn hiểu thì bạn đọc kỹ phần này nha. Ba không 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 dữ liệu là float y. Đây, dữ liệu đọc lên có vẻ như là số này bị sai nè. Thì đây nó chỉ là cách là thử thách này đi để thích sau first row. Đấy, tôi có nghĩ là cái này để đọc ở đây đây, đây là tài liệu là một select trong này. Rồi giải thích ở chỗ đây là mỗi thanh ghi là 2 byte. Ví dụ như là ở đây có 2 thanh ghi nghĩa là 4 byte là ABCD. Dữ liệu được lưu trong thanh ghi ABCD với AB lưu ở thanh ghi địa chỉ thấp, CD lưu ở thanh ghi địa chỉ cao, hoặc cũng có thể là CD ở địa chỉ thấp và AB ở địa chỉ cao. Đấy. Thì mỗi hãng nó sẽ có quy định riêng, là sẽ thấp cao nó sẽ quy định, chứ không phải lúc nào cũng quy định là nếu thấp xếp là AB là thấp, CD là cao như vậy. Có thể ngược lại CD AB như thế này. Tí nữa mình sẽ đọc cái đồng hồ William Salem thì bạn thấy mỗi cái hãng nó sẽ quy định khác nhau. Và tiếp theo đọc nó là của U2 và đây móc có số mình thành số 0 như vậy. U3 kiểu này là float. Rồi mình thử đọc giá trị điện áp nha. Giá trị điện áp đọc xong rồi, giá trị dòng điện sẽ được là 30016, offset thứ 1 là 30017 nha. Do hiện tại mình không có gắn bất kỳ một cái tải nào nên là hiện tại là dòng điện này là không. Công suất là 30042, lên 1 30043. Với chuyện mình không luôn, cho hiện tại là vẫn chưa có tải. Đây là mình đọc cái tổng số nha. Tổng số ở đây là frequency 30056, xếp lên 1 là 57.
số là 50 này. Rồi tương tự mình sẽ đọc cho cái đồng hồ Clemson. Đây là ID 2. Tương tự là U1. Clemson đây. Nếu đúng thì nó sẽ để là cái mã function code trên đây là 03. Ở dưới đây nó chỉ để cái địa chỉ không thôi, mình sẽ tự hiểu. Đây, để mã function code là 03 thì mình sẽ hiểu nó như là bắt đầu là 4000 kết nối với số 1. Đây cũng chỉ là địa chỉ tương đối nha các bạn, mình phải offset lên. Đây là 4000. Mỗi hãng nó sẽ có một quy định riêng. Đây. U2. Còn 2 nó là 40020 offset thành 121. Qua 40041. Thêm giá trị là tần số nha. Tần số đây bậc 74, bậc 75. Giá trị tần số. Đấy, các bạn có thể so sánh được. Thằng này nó sẽ quy định là first word, D word 2, double word là 2. Thằng này sẽ quy định là ngược lại, first word mà D word 2. Rồi giờ mình tiếp tục sẽ qua cuối cùng là Snyder. Đây là 3. U1 Snyder nó có cái đặc điểm khác là địa chỉ của nó là địa chỉ tuyệt đối lắm rồi, nhưng mình không còn offset nữa, do này nó cũng quy định thôi, do cái này Snyder nó đã quy định như vậy rồi. Đầu tiên bạn cần mã function code nó là 03 thì nó bắt đầu địa chỉ là 40000, nó sẽ là 40. Ở đọc điện áp thì là 403927 403927. Đây, bạn thấy nó không có cái kiểu sai giống thằng select này không? Vào đây đánh cái bóc đi. Đây. Tùy mỗi hãng nó sẽ có một quy định riêng. Đọc tần số này luôn nha. Tần số này có địa chỉ là 3915 403915. Do Snyder nó đã quy định cái địa chỉ nó là địa chỉ tuyệt đối rồi, mình không offset. Còn như đồng hồ select và đồng hồ Clemson thì mình phải offset lên. Như vậy là các bạn có thể đọc được những cái thông số cơ bản của cái đồng hồ điện năng lên. Đấy. Rồi giờ để tạo ra một cái phần mềm giám sát những cái thông số này thì các bạn cần mở Interpreter lên, đăng ký tách file lên. New, yes, driver này. Rồi địa chỉ ở đây các bạn có địa chỉ IP của cái máy đang chạy driver server.
Còn nếu mà trên máy bạn thì bạn có thể để localhost cũng được nha. Tại thì mình để địa chỉ đi. Còn on. Ok. Đi chơi mới đi. Xóa đi. Nãy mình chưa tắt hết, chưa tắt. Giá trị đưa lên nè. Xong thì bạn đăng ký tách file lên, file project register. Rồi. Yes. Vậy bạn đã đăng ký tách file xong. Rồi tiếp theo mình sẽ mở phần mềm Visual Studio lên để thiết kế. Các bạn tạo một cái dự án mới. Rồi bạn nhớ chọn WinForm App nha. Như là hướng dẫn. Computer. Ok. Thì bước đầu tiên các bạn cần kéo iDriver ra trước. Để mà hiển thị giá trị của cái thông số lên thì có rất nhiều là tool để hiển thị như là iLabel, iTextbox và nhiều tool điện thoại khác nằm trong bộ link và LiveChat. Ví dụ như là iGo 80 đi. Đây. Go nằm trong bộ iGo LiveChat. Sẽ add thư viện của nó vào. Browser, bạn vào Auditor, Program File Actor, Pro Actor SCADA nha. Sẽ gồm có ba thư viện. Đây, LiveChat, file PDF. Đây. Ok. Mình sẽ đặt cái này tên này là tổng số nha. Rồi sẽ là màu đỏ. Đây mình sẽ kéo ra một cái chart để thể hiện ba thông số kia nha. Rất nhiều cách để các bạn có thể hiển thị lên. Đây khi bạn hiển thị số bạn có thể hiển thị bằng cái chart như thế này. Mình gắn cái thông số như nha. iRiver name bạn ở đây là một select này, và vector select u1 select này để thể hiện tổng số này. Đây là kiểu column các bạn. U1 U2 U3 okay. Chỉ thêm một cái like chạc nha, mình cho nó sạch tròn like chạc.
xóa được. Ai level cho nó rồi. Đây là một select thì mình nhận được là một của Clemson các bạn, một của Clemson. Của 2 của Clemson. Ở đây cái chẹt kiểu ấy này thì nó có cái kiểu như là ký hiệu ok, nhưng được vài thông số là thôi. Rồi mình sẽ build thử nha. Sẽ có vài lỗi là thiếu thực hiện thôi. Rồi đây các bạn nhấn là bạn có thể nhấn vào cái biểu tượng đèn này để thư viện vào. Hoặc là nhấn cần dấu chấm các bạn, cần John nhưng mà dấu chấm nữa nha. Hết lỗi lên để đưa lại. Rồi giờ mình sẽ chạy lên nha. Đấy, giá trị nó được lót lên. Cái này nó chưa hiển thị số này nữa. Đó, cái màu đó mình chỉnh lại. Đây mà làm cái level đi để tên cũng dự ấn lên. Auto size cho màu xanh đi. Rồi nó vào giữa nha. Còn cái này tí mình sẽ lấy tầm 50 điểm thôi. Màu đỏ đi, màu xanh đây. Rồi mình đi chạy lại nha. Đây giá trị đây, thấy cái tương lai nó nhúng nó xuống này, nó thay đổi liên tục á. Đây các bạn rơi chuột vào bạn thấy nè. Thì có rất là nhiều cách để hiển thị lên, các bạn có thể hiển thị dưới dạng chạc hoặc là hiển thị dưới dạng lâu, hiển thị dưới dạng số bằng cách kéo hai level ra. Ký hiệu của 203. Đấy, như vậy là các bạn có thể dễ dàng giám sát những cái đồng hồ điện năng của các hãng khác nhau. Thì giá trị được đọc lên.
Như vậy là các bạn có thể dễ dàng giám sát những cái thông số định ăn từ những cái đồng hồ barometer của các hãng khác nhau. Hướng dẫn của mình đến đây là hết. Nếu các bạn có thắc mắc hay là có câu hỏi gì, các bạn có thể lại bình luận phía dưới, mình sẽ giải đáp cho các bạn. Và các bạn cũng đừng quên cho mình xin một like, một subscribe để ủng hộ kênh của mình nhé. Cảm ơn các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.